Chào quý bác sĩ. Chào quý bác sĩ. Ít phút nữa thôi thì chúng ta sẽ bắt đầu chương trình. Xin lỗi quý bác sĩ rất là nhiều, tại vì hôm qua đã bị có một cái sự lẫn về thời gian, cho nên là có một số bác sĩ đã vào và không có và đã vào mà không kịp đọc cái thông báo giờ sang cái ngày hôm nay ạ. Ngọc ơi, em raise hand lên đi Ngọc, em giơ tay đi, chị sẽ mở cho. Em vào rồi đó Ngọc, em vào rồi á. Em đang là cô hot mà. Ok chưa? Dạ, hôm nay đẹp trời hơn chị. Phong thủy hôm nay tốt hơn chị. Và Ngọc nhớ để cho bác báo cáo viên có thể nói với lại mở video clip nha. Hello, Dr. Ifan. Your speaker on. You're mute.
Okay. Testing 1, 2, 3. Can you hear Yes. me? Yes. Hear you. Clear? Hear you. Clear. Clear? Yes. As well? Good. You got very professional mic. Yes, we need that during a webinar. Yes. Perfect. All right. Do I need more light? I can do also some bit more light. Wow. Very, very professional for a webinar. Yes. Got that light. Since I was doing 40 international lectures per year and then it stopped. But luckily people would like to continue with webinars. So I invested in a few stuff. You know, in some Asian countries, we still closed, not open yet. Therefore, the webinar is very, very helpful now. I think still the end of this year, we're still using webinar. Okay. So when can I visit Vietnam again? I hope next year. I hope the end of next year. Okay, good. Let me get one more thing. So then let me get a cup of coffee and a tea. Let's see if this is working. Where is the... And we have some light. Yes. Good. Let me get my coffee. Okay, okay, sure. Xin chào quý bác sĩ. Cảm ơn quý bác sĩ đã tham gia webinar cùng với Tính Nha. Mặc dù là có một số sự nhầm lẫn về thời gian, nhưng mà hôm nay các bác sĩ đã tham dự webinar rất là đông và đầy đủ. Nên là webinar của chúng ta sẽ sớm bắt đầu thôi, ngay khi báo cáo viên quay lại ạ. Trong cái buổi học ngày hôm nay thì các bác sĩ có bất cứ cái câu hỏi gì về lớp học thì chúng ta có thể đặt câu hỏi ở một Q&A, ở một Q&A thì lúc đó em sẽ cuối giờ, vào lúc cuối giờ là lúc em đọc câu hỏi và trả lời câu hỏi thì em sẽ mở cái chat đó lên để em có thể đọc tất cả những cái câu hỏi của mọi người. Nên là mọi người có thể nhắn vào trong đó thì em sẽ dễ đọc theo thứ tự câu hỏi và tiện và nhanh hơn. Rồi, hoặc là quý bác sĩ nào có thể nhắn tin trực tiếp với các bạn sale thì các bạn cũng sẽ gửi cho em đọc. Okay, I will start now. I'm fully ready. Just one thing, Anne. Yes. I'm alone at the house and one repairman is coming. So perhaps if he comes, I need just a 1 minute break.
because Okay, my wife sure. is my wife is not at home, so she cannot answer the door. Perfect. I can start first. I can start to introduce first. It's okay. Yeah. It's I'm fully ready. Our okay, coming sure. hour is all yours. Okay. I will start my part. Okay. Yeah, good. Am I in the picture or not yet? You still in picture. Okay. Perhaps you can unmute me and then we continue when you get back to me. No, you can leave it there. It's okay. It's okay. Okay. Yeah. You can leave it there. I will, if needs, I will do. No worry. Okay. Okay. I will speak a lot of Vietnamese. Okay. Of course, no problem. Yes. No problem. Okay. Okay. Xin chào toàn thể quý bác sĩ đã đến với webinar về implant của Tính Nha ngày hôm nay, về cái chủ đề implant đương đại. Và trước khi bắt đầu chương trình thì em xin phép sẽ giới thiệu sơ lược về một số các hoạt động của công ty cũng như là những cái chương trình của Implant Megagen. Lời nói đầu tiên thì lúc nào cũng là slogan của công ty Tính Nha là everything for dental practice, là mang lại một cái giải pháp toàn diện, tức là mang lại thật là nhiều cái sản phẩm mà nó phục vụ cho cái công việc của quý bác sĩ để mà thuận tiện hơn, để có nhiều cái sản phẩm đa dạng hơn và phục vụ nhiều mảng hơn, ví dụ như là implant, nội nha, chỉnh nha, vân vân ạ. Thì và khoảng thời gian gần đây thì Tính Nha đã phát triển rất là nhiều hơn, hợp tác với lại nhiều nhãn hàng hơn để mà có thêm những cái sản phẩm đa dạng để phục vụ cho quý bác sĩ. Và ngày hôm nay thì cho phép em được nói về một cái hãng, đó là hãng Megagen, là một cái hãng mà khi nhắc đến Tính Nha thì quý bác sĩ sẽ luôn nhớ đến là Implant Megagen, bởi vì đã đồng hành và gắn liền với Tính Nha hơn 5 năm qua. Và Megagen đã làm một cái phần đầu tiên để cho Tính Nha bước đến cái sự hoàn thiện của cái việc mà rất là nhiều đa dạng về mặt hàng của implant. Và em muốn gửi và Tính Nha muốn gửi một cái lời cảm ơn đối với những quý bác sĩ đã tin tưởng và lựa chọn Tính Nha Megagen. Mặc dù là ở châu Âu và ở Mỹ là những cái thị trường rất khó, nhưng mà và thậm chí nó còn là những cái nước mà nó chuyên sản xuất về implant nữa, nhưng mà ở đâu đó thì hãng Megagen đã làm được một cái điều, đó là trong tất cả các nhóm implant Hàn Quốc thì implant Megagen là implant được xuất khẩu đi Mỹ và châu Âu nhiều nhất, và con số này được thống kê bởi với lại Bộ Thương mại của Hàn Quốc, và hơn nữa thì nó được khẳng định tên tuổi bởi vì nó được sử dụng bởi rất nhiều báo cáo viên, rất nhiều bác sĩ nổi tiếng trên Mỹ, ở Mỹ cũng như châu Âu. Ở Mỹ thì là một bác sĩ đầu ngành về implant kết hợp với digital, đó là bác Scott Gant, và rất là nhiều bác sĩ biết đến bác Scott Gant đó. Và ngoài ra thì ở châu Âu có bác như là bác Ifan hôm nay, và bác Dr. Davidson, hoặc là bác sĩ Thomas Liebicott với cái triết lý Zero Bone Loss. Thì các bác sĩ đó cũng là một trong những bác sĩ đang sử dụng hệ thống implant Eneris. Và em xin giới thiệu sơ lược về một số cái dòng sản phẩm của implant của Megagen. Thì dòng đầu tiên em muốn giới thiệu đó là Implant ST. Implant ST là một cái dòng implant rất là phổ thông, và nó được cạnh tranh ngang với những dòng implant Hàn Quốc khác như là implant Dentium Austin, là những dòng implant Hàn Quốc khác. Và nếu như và Eneris là một cái dòng implant cao cấp khác, phân khúc khác của Megagen. Và ở đây có dòng Advanced Intermezzo là dòng implant liền khối và được sử dụng trong một số trường hợp đặc biệt với cái đường kính rất là nhỏ, và có thể sử dụng được trong một số trường hợp đặc biệt. Thì và em sẽ muốn gửi đến những cái chương trình, mặc dù là trong một cái mùa Covid rất là nhiều mùa Covid, cho nên là
luôn luôn tạo ra những cái chương trình khuyến mãi, những cái chương trình mà để hỗ trợ cũng như là tạo ra nhiều cái tính đa dạng hơn trong khuyến mãi cho các bác sĩ. Thì Tính Nha hôm nay có gửi đến với bác sĩ một cái chương trình với Implant Enrich để mà mọi người có thể có cơ hội để có thể trải nghiệm thử cái dòng implant này. Khi mà mua 15 set Implant Enrich thì sẽ được tặng 5 set Implant Enrich và kèm theo phụ kiện Healing Lab Analog Injection Cupping cộng một kit cắm. Và quý bác sĩ có thể liên hệ với lại các bạn nhân viên kinh doanh cũng như là với em để mà có thể biết được thêm thông tin giá tiền của cái bộ này như thế nào ạ. Hoặc là với một set implant 20 set implant Enrich thì chúng ta sẽ có ngay máy cắm implant Mariotti Ý có đèn và có phụ kiện đi kèm theo, có cả kit cắm luôn kit phẫu thuật luôn Và dòng implant ST chỉ với 36 triệu thôi, chúng ta sẽ có 15 set implant và có phụ kiện cắm cũng như kit cắm được tặng thêm tọt brand nữa mua 30 set implant ST sẽ được tặng thêm một máy cắm implant Mariotti Ý có đèn với giá trị là 108 triệu thôi Nếu mà máy cắm implant không thì đã trị giá hơn 70 triệu rồi Và tiếp theo muốn giới thiệu về chương trình máy Biosotom Surgistar. Với cái dòng máy này là một dòng máy vô cùng tiện lợi. Thứ nhất là tay cầm Biosotom là nhẹ nhất trên thế giới. Ngoài ra thì với màn hình cảm ứng rất là dễ thao tác, chúng ta có thể kiểm tra máy là nó đã hoàn toàn được kiểm tra máy trước khi test và tất cả mọi thứ thao tác rất là đơn giản và được tặng kèm theo 12 bộ đầu tiếp. Và hơn hết là khi bác sĩ đặt cái này thì cái mũi nào mình dùng nhiều mình có thể đặt riêng cái mũi đó không được luôn Và cái bộ này trị giá là 68 triệu Cái bộ máy Biosotom này giá trị là 68 triệu Mà hiện tại thì chương trình promotion trong ngày hôm nay, quý bác sĩ nào đăng ký mua máy Biosotom này em sẽ tặng luôn 10 set implant ST. Còn qua 3 ngày này là qua ngày hôm nay thì trong 24 ngày hôm nay, còn qua ngày hôm nay thì chỉ là tặng 7 set thôi 5 set thôi, 5 set thôi Một cái sản phẩm khác là sử dụng trong phẫu thuật implant đó là Fluent, và Dr. Phan cũng đang dơ số 1 là tại vì bác ấy cũng đang sử dụng cái loại Ogel này, nó rất là tốt và bôi cho bệnh nhân sau khi phẫu thuật để hỗ trợ làm thương sau phẫu thuật và hiện tại đang có rất là nhiều chương trình, ví dụ như là giảm 30% với các sản phẩm chăm sóc răng miệng thông thường, và đối với sản phẩm phẫu thuật thì có mua 3 tặng 1 và mua 10 tặng 5. Đối với Fluent Oral Gel, quý bác sĩ có thể tham khảo và có thể đăng ký mua hàng ngay tại hôm nay Và đặc biệt là có dòng tẩy trắng, hiện tại tẩy trắng Ý thì tụi em đang có chương trình sale 30%, và cái loại tẩy trắng, cái màu tẩy trắng thì rất là đẹp, và cái này nó lên màu nhanh và đôi khi chiếu đèn và không chiếu đèn đều được luôn Tiếp theo là một dòng xương Medbone đến từ châu Âu thì và dòng xương này là một dòng xương xương tổng hợp mà có cái hàm lượng là một cái dòng xương tích hợp làm cho có độ xốp và cao, một cấu trúc liên kết tốt để giúp tích hợp xương nhanh. Và ngoài xương tổng hợp thì Tính Nha còn có bán cả xương tủy bò. Về xương tủy bò thì đây là xương tủy bò được chiết xuất 100% từ tủy bò, và xương tủy bò đang có chương trình khuyến mãi rất là hấp dẫn, ví dụ như là mua 5 tặng 2, mua 10 tặng 5, hoặc đối với hạt nhỏ và hạt lớn là mua 5 tặng 1 hoặc mua 10 tặng 3. Và giá của một hộp xương 0,25 thì các chị bắt đầu từ con số là 1.200.000. Và màng Dalim là màng collagen với chương trình là mua 3 tặng 1. Và đây là những cái loại sản phẩm khác của Tính Nha. Đầu tiên là màng Titan. Màng Titan là một màng mà được định hình của iGen uống sẵn của hãng Megagen, và loại màng này thì có rất là nhiều size và đặt cho nhiều vị trí răng khác nhau Và khi bác sĩ mua hàng thì một bộ như vậy nó sẽ bao gồm cả màng, cả vít và cả cái cover strill của nó, và chúng ta có thể chọn cái loại này có thể tương thích với 80 đến 90% các implant trên thị trường. Quý bác sĩ có thể dùng implant hãng khác nhưng vẫn có thể dùng được cái loại màng này.
để cố định trên cổ implant của mình, hoặc là chúng ta có thể dùng màng titan SD, bộ màng titan SD Metal trong một bộ có sẵn 3 màng 20 vít và 20 vít, cũng như là những cái dụng cụ đóng táp, búa đóng đinh, rồi vít vặn, tất cả mọi thứ đều có đầy đủ trong một bộ với giá trị là 16.780.000 và đang có chương trình giảm 10% đối với bác sĩ nào đăng ký mua trong đêm nay. Và ngoài ra tất cả các mặt hàng dụng cụ của Tính Nha, như hôm nay có bộ nâng xoang, bộ này thì cũng đã được sử dụng trong rất là nhiều lớp thực hành của Tính Nha, và Tính Nha bán chạy nhất là bộ kit nâng xoang tổng hợp và kết hợp nâng kính hở và cả nước luôn ạ. Giá trị là 28.800.000, hiện tại đang có chương trình giảm 10%. Và nếu quý bác sĩ nào đã có bộ này rồi nhưng cần mua thêm một bộ nhỏ hoặc là bị hư một cái gì đó thì bên em có luôn, đầy đủ luôn ạ. Kit nâng xoang bộ đơn giản với những cái chi tiết nhỏ hơn, mini hơn, các quý bác sĩ có thể mua để thay thế cho những cái vật mà mình đã bị mất cũng được ạ. Hoặc là cái bộ osteotom thì là một cái bộ mà rất là nhiều bác sĩ hay hỏi, tại vì cái đôi khi là trong cái bộ gốc của mình nó sẽ không có những cái này để mà mình có thể nâng xoang, khi mình có thể dùng để nâng xoang kính được ạ. Và ngoài ra thì có những cái sản phẩm, những cái dụng cụ mà nó rất là chi tiết nhưng mà lại vô cùng cần thiết, ví dụ như là cọ làm sạch cổ implant thì rất là hữu ích khi mà chúng ta điều trị viên one implant này, hay là mũi đục lợi, những mũi đục lợi, mũi tissue punch, mũi cắt và lấy xương automat. Thì đây là những cái mũi mà sử dụng rất là nhiều và phổ biến, mà đôi khi mình cần tới để nó làm đơn giản như cái thao tác công việc của mình. Và cái mũi linament thì 980.000. Và trong năm nay thì Tính Nha có về một cái mặt hàng, đó là dụng cụ Pakistan và của hãng Neston, là một cái hãng rất là chất lượng, được bảo hành 6 tháng và được chất liệu tức là thép Đức, thì giá thành rất là rẻ, có thể là 5 triệu đồng thôi, chỉ cần 5 triệu đồng, khoảng nếu mà chương trình của ngày hôm nay là chúng ta sẽ mua 7 triệu và chúng ta sẽ được giảm 10%, và 7 triệu đồng đó có thể là sở hữu hơn mấy chục món hàng Neston luôn ạ. Và đồ cực kỳ tốt và chất liệu rất là tốt, rất là bền, chứ không phải là, và tại vì đồ này tụi em có bán, có bảo hành 6 tháng, cho nên là hy vọng với bác sĩ sẽ ủng hộ cái sản phẩm này nhiều hơn, bởi vì nó đảm bảo rất là nhiều về chất lượng cũng như là về giá cả luôn ạ. Tiếp theo thì là một cái sensor mà Tính Nha phân phối với cái giá tiền là 35 triệu cho cái sensor này, để mua một cái sensor vừa hiện đại, linh hoạt và bền bỉ, 400.000 lần chụp chỉ với 35 triệu đồng. Và combo đi chung với sensor sẽ là X-quang cầm tay, khi mua cùng sẽ được giảm 5 triệu, 70 triệu sẽ được giảm chỉ còn 65 triệu thôi ạ. Quý bác sĩ có thể liên hệ các bạn sale của Tính Nha ở Hà Nội và Sài Gòn để có thể có được thông tin gần nhất. Một cái chương trình webinar sắp tới của Tính Nha vào ngày 13 tháng 7, đó là về nội dung là về nội nha, chuyển hóa mô thức trong điều trị nội nha của Dr. Ginovani, và hy vọng sẽ được sự đón nhận của quý bác sĩ. Quý bác sĩ có thể vào cái link đăng ký tại chat, các bạn sẽ post lên và chúng ta có thể đăng ký vào ngày hôm nay ạ. Và chương trình buổi học này rất là hay và thú vị, do chính giảng viên của trường đại học Ginovani sẽ là người trực tiếp giảng dạy. Và em sẽ quay trở lại cái chương trình chính của ngày hôm nay, đó chính là webinar của Dr. Irfan về implant đương đại cũng như là tái tạo mô cứng. Và em sẽ mời Dr. Irfan sẽ giới thiệu về Dr. Irfan cũng như là những cái, và bắt đầu của buổi học ngày hôm nay ạ. Dr. Irfan, I would like to invite you to start. Thank you very much. All right, so I need to share my screen. Continue. Yeah, I will stop your screen, okay? Is that okay? I will stop mine. Okay. Okay. So I will continue. Here we go. And I want to have a full screen. And like this. All right. Well, thank you, Tin Nha Company in Vietnam. It's a big pleasure for me to give a
lecture for you guys again. It has been a very long time due to the COVID situation, but luckily things are going better now. I think we're going slowly back to normal, and hopefully I can visit you once again to teach you some 1 or 2 things about oral implant surgery and prosthodontics. Xin chào tất cả mọi người, tất cả các bác sĩ đã có mặt trong cái buổi webinar hôm nay của tôi, và tôi rất là cảm ơn công ty Tính Nha đã mời tôi đến để dạy cái buổi ngày hôm nay. Và tôi đã từng đến Việt Nam rất là nhiều lần, và tôi hy vọng là tôi sẽ có thể đến Việt Nam thêm nhiều lần nữa để có thể dạy cho quý bác sĩ, và không phải là qua một cái màn hình vi tính, mà sẽ là người thật, và ở đó chúng ta có thể thực hành và giảng dạy cùng với, và có thể chia sẻ kinh nghiệm cùng với nhau. Okay. But can So you today I would like to talk to you about implants in the aesthetic zone, which is very important because when people are missing their front teeth, it's important to get things in the correct position. So a little bit about me. I'm a doctor from the Netherlands. I'm a restorative specialist and implant surgeon in the Netherlands. I'm also an author and editor for many publications. I have now around 16 publications on my name. I have my private practice in the Netherlands, as you can see in the picture. And also I have my own private teaching school for doctors who want to learn more about implant therapy, and that's called the Abbas Implant Academy. Ngày hôm nay thì tôi sẽ giảng dạy về cái chủ đề là implant ở vùng thẩm mỹ, và đó là một cái vị trí vô cùng quan trọng. Và đồng thời thì tôi cũng sẽ giới thiệu sơ về bản thân của mình. Thì tôi là một hệ mà tốt nghiệp nha sĩ vào năm 2008, và ngoài ra thì tôi đã thực hành rất là nhiều cái hoạt động, những cái hoạt động academy để mà bồi dưỡng thêm. Thì tôi có một cái phòng nha riêng, đồng thời một cái trung tâm đào tạo của riêng tôi ở Hà Lan, và rất mong là một ngày nào đó có thể mời các bạn đến đó và học. Okay. Can you speak just 1 or 2 sentences at a time, then I can easily just translate. Sometimes I will not combine every information of yours. Perfect. So I have 4 jobs in my daily life. Tôi có 4 cái công việc ở cái hàng ngày tôi có 4 việc. One of is, of course, can you see the movie? Yes, yes, I can. That's my private practice. It's near Amsterdam. Đây là cái nơi mà làm việc của bác Ifan, là ở gần Amsterdam. My second job was, before the COVID time, lecturing all over the world. Và cái công việc thứ hai của tôi đó là giảng dạy khắp thế giới. Đó là trước cái thời Covid. Còn đến thời Covid thì tôi giảng dạy khắp thế giới, nhưng mà qua webinar. And I do a lot of publications on clinical cases. I'm not a scientist, but I do more clinical cases publications. Tôi thì không có nghiêng về cái nghiên cứu học thuật, nhưng mà tôi lại nghiêng về thực hành. Tôi làm rất là nhiều cái nghiên cứu về thực hành, và tôi public lên rất là nhiều bài báo cáo trên trên rất là nhiều tờ báo. And of course, I have my own private teaching academy at this moment, the Abbas Implant Academy. Perhaps in the future we can start in cooperation for Vietnamese doctors to come to the Netherlands. We do a 3, 4, 5-day course. You can do some tourism and then go back. Yes, hopefully in the future. Yeah. Và có một cái công việc mà tôi rất là yêu thích, đó là cái trung tâm đào tạo Abbas Implant Academy của tôi. Ở nơi đó thì tôi đào tạo những cái học viên về implant, và tôi hy vọng là một ngày nào đó chúng ta có thể mở một cái khóa học để các bác sĩ ở Việt Nam có thể tham dự cái trung tâm học ở trung tâm của tôi 3-4 ngày, và có thể đi du lịch tham quan Hà Lan. So this afternoon, I would like to, this evening, because it's 7:30 at your place, I would like to talk about implant placement in the aesthetic zone.
Và ngày hôm nay thì tôi sẽ nói về cái việc mà đặt implant ở cái vị trí, ở cái vùng thẩm mỹ á. And how I teach my participants is always that it's not just about cutting and suturing what makes implant surgery. Và tôi luôn luôn dạy cho những cái học trò của tôi rằng là không phải là mình cứ mổ nó ra rồi khâu nó lại thì đó là một cái ca implant. It's a full circle, and at first we need to start by talking about the design of the implant. How is the implant made? Because with specific design, we can do other stuff. We can get, for example, high initial stability in just a small amount of bone. We can have a different procedure than when you have, for example, like a conventional implant. Và thật ra thì cái việc đó là cái việc mà đầu tiên trong cái việc làm cắm implant, đó là thiết kế, bởi vì chúng ta phải biết được cái thiết kế của cái implant đó và chúng ta chọn lựa cái implant đó để có thể đặt vào một cái vị trí, bởi vì đôi khi là chúng ta có thể có những cái phần xương rất là ít nhưng mà vẫn phải đặt một cái vị trí implant vào, và vì vậy chúng ta phải nắm rõ rất là kỹ đầu tiên về một cái thiết kế. And that's why after the design, the planning of the implant is very important. Which location we should place the implant. The timing we will talk about. Should we remove first or should we do immediate implant placement? And if you carefully prepare all those points, then we can go to the surgical part to do a correct surgery. But then that part is very small and easy. And after which we can go to the temporary crown and the prosthetics to come to very aesthetical results for our patient. Và cái bước tiếp theo thì là cái bước mà lên kế hoạch, và cái bước lên kế hoạch là một cái bước rất là quan trọng trong cái quá trình mà thực hành cắm implant, bởi vì chúng ta có thể dễ dàng mắc phải những cái sai lầm nếu như chúng ta không lên kế hoạch một cách kỹ lưỡng. Và việc lên kế hoạch này nó cũng ảnh hưởng đến cái kết quả cuối cùng là vị trí nào mà chúng ta có thể đặt cái mão của cái răng, mão cuối cùng như thế nào và phối hợp với lab như thế nào để mà ra được cái răng cho bệnh nhân, cũng như là vị trí đặt implant. Ok, you can go ahead. Cho bác ấy đi một chút xíu ạ. Xin chào quý bác sĩ có thể đặt câu hỏi ở mục Q&A và tụi em sẽ đọc câu hỏi tại cái mục đó, sẽ dễ hơn cho em, cũng như là sẽ đọc theo được cái đúng cái thứ tự mà lúc mà mình nhắn cái câu hỏi đó lên nè. Ngoài ra thì quý bác sĩ có thể đặt câu hỏi với các bạn nhân viên kinh doanh, các bạn sale, nhắn tin trực tiếp với các bạn sale để các bạn ấy hỗ trợ mình trong việc đặt câu hỏi. Thì tất cả các bạn ấy sẽ gửi câu hỏi về cho em. So there I am again. My apologies. Somebody was at the door. It's okay. All right. But Dr. Irfan, just 2 sentences at a time. I don't want to miss your information. Of course. Yes. So it's very important that we know at which moment in time we're going to place our implant. Và chúng ta phải biết được là cái thời điểm nào mà chúng ta đặt một cái implant. Như hồi nãy em có thiếu là khi nào mà mình đặt implant liền, hoặc là tức thì, hoặc là khi nào thì mình ghép xương mới đặt implant. We can place our implant immediate when we remove the tooth and place directly an implant. Chúng ta có thể đặt một cái con implant tức thì, và sau khi mình nhổ răng ra thì mình có thể đặt cái implant vào vị trí đó luôn. We can choose for immediate delayed. That's when we have, for example, soft tissue defects. We remove the tooth, let the soft tissue heal for 6 to 8 weeks, then open up and place our implant. Hoặc là chúng ta có thể cắm implant mà sau 6 đến 8 tuần và sau khi nhổ răng ra để cho cái mô mềm nó được lành thương lại, rồi chúng ta mới bắt đầu cắm implant.
And the third one is delayed implant placement. For example, when the patient comes to our offices where the tooth is already have been removed, or we do a socket preservation. Và đôi khi thì chúng ta phải cho bệnh nhân phải hẹn, bởi vì bệnh nhân có thể là đã mất răng trước đó rồi, lâu trước đó rồi, và chúng ta phải hẹn những cái bước như là ghép xương, ghép mô mềm, và phải cho bệnh nhân chờ đến 3 tháng sau, hơn 3 tháng để có thể cái gì. All right. So a fourth option is, besides those timings, we can do a socket preservation when we do not place an implant, but when we remove the tooth, place a bone graft, and then let the patient come back for implant placement after 3 months, where the bone graft has become newly formed bone. Và trong cái trường hợp là đôi khi chúng ta phải cho bệnh nhân sau khi nhổ răng xong thì chúng ta sẽ ghép xương vào cho bệnh nhân, và để cho mọi thứ nó gần lành thương thì chúng ta sẽ bắt đầu là đặt cái con implant đó vào, và ở đây thì okay. And today we're going to talk mainly on when and how, and I will show you surgical techniques, how to place the implant in just a small amount of bone. Và hôm nay thì tôi sẽ chỉ cho các bạn về cái là làm sao để đặt con implant vào một cái vị trí mà nó vô cùng ít xương. And we will talk about how to connect then the implant through the soft tissue to have the correct emergence and aesthetic profile to the crown. Và tiếp theo là làm sao để mà cái con implant đó đạt được cái độ thẩm mỹ tuyệt đối với phục hình emergent profile khi mà phục hình. So first we need to know what happens after extraction. Và điều đầu tiên chúng ta phải biết được là cái điều gì sẽ xảy ra sau khi mà nhổ răng. And the guy on the left part in the picture, that's Professor Araujo. Và cái người mà ở bên cạnh tôi đó là bác sĩ Araujo. And he did a lot of research on what happens to the ridge, that's the alveolar bone, when we remove a tooth, what kind of dimensional ridge alterations would happen. Và ở trong cái nghiên cứu của bác sĩ này á, thì điều gì sẽ xảy ra khi mà chúng ta nhổ răng ra, và cái việc tiêu xương nó sẽ cái quá trình tiêu xương nó sẽ như thế nào? I think this is a very famous picture you see many times in lectures of others. Chắc hẳn là chúng ta sẽ thấy rất là nhiều cái bức hình này rất là nhiều lần trong cái quá trình mà đi học. And what we're seeing is, if you look at my mouse, this is at 1 week after extraction. So these are 4 different dogs which had a tooth extraction, and then the dogs were sacrificed for histological research at different time points. Đây là một cái nghiên cứu của trong cái nghiên cứu này á, thì mỗi một cái ô sẽ làm từng cái thời điểm khác nhau, mà sau khi nhổ răng xong thì nó sẽ xương ổ răng nó sẽ như thế nào. And in 8 weeks times, we see mainly the buccal bone, the bone bundle, going from vertical down and horizontal, and it's a shrinkage about 40%. Và chúng ta có thể thấy được ở đây á, là cái phần buccal bone đó, nó đã giảm đi tới 40% vào cái tuần thứ 8. And they did some separate studies. So first they found when you remove the tooth, immense resorption will happen. Ở đây á, thì có những cái nghiên cứu là khi chúng ta nhổ răng ra thì cái việc tiêu xương nó sẽ diễn ra. Secondly, they found when you remove a tooth, place an implant, the resorption still continues. Và cho dù là chúng ta đặt cái con implant vô, nhưng cái việc mà tiêu xương nó vẫn tiếp tục diễn ra. Third, when they placed a biomaterial in the socket, for example, in this case, a bovine bone xenograft,
the resorption was not as much as before anymore. Và cái lần thứ 3 này trong cái nghiên cứu này thì người ta quyết định là người ta ghép cái xương gọi là xương bò, xương dị loại vào, thì cái quá trình mà tiêu xương nó sẽ diễn ra chậm hơn, ít hơn. So from these studies, we see actually that when we remove a tooth, we place an implant, we need a biomaterial between the bone and the implant to prevent further resorption of the soft tissue. Và vì vậy thì khi chúng ta nhổ răng ra thì bắt buộc khi chúng ta cấy ghép implant lại thì chúng ta phải ghép xương vào để mà bảo đảm cho cái việc mà không có bị tiêu xương. And also the study of Professor Jung in 2013, where they did human study with patients before extraction, he made a CBCT, and after 6 months after extraction, he made another CBCT. Và đây là một cái nghiên cứu mà của Dr. Jung, tức là trước đó thì mình sẽ nhổ răng, mình sẽ chụp hình trước khi nhổ răng, và sau khi nhổ răng thì cái bức hình nó sẽ như thế này, hình Cummins CT. So if you look at the spontaneous healing after extraction, we can see that we will lose in the top part around 43% of the soft tissue dimension. Và nếu như chúng ta nhìn ở cái bức hình bên tay trái thì cái phần mà mô mềm thông thường nó sẽ phập phồng lên, thì nay nó đã bị giảm đi tới 43% sau khi mà nhổ răng xong. But when we do a bone graft procedure in the same socket, we will still lose soft tissue, and I think that's very important to emphasize. We will still lose some dimensions of the ridge. Và ở đây là khi chúng ta có ghép xương vô thì đôi khi chúng ta vẫn sẽ bị mất một phần, cũng sẽ có xu hướng xương cũng sẽ có xu hướng giảm đi, nhưng mà số lượng ít hơn rất là nhiều, là chỉ có 17% trong cái nghiên cứu này thôi. But not as much as not as much as before. So around 17% loss is much less than 43 or even 21%. Và đôi khi nó là nó có thể cái phần mà nó có thể bị mất nhiều hơn như thế, và có thể đi từ 21% đến 43% cái phần mà có thể bị mất mô cứng cũng như mô mềm. So the question is, can we take the risk of getting to this situation, or should we prevent it and go always for a more bulky and more voluminous situation? Và trong cái trường hợp này thì chúng ta có nên cắm implant luôn không, hay là chúng ta đợi chờ ghép xương, ghép mô mềm vào rồi chờ đợi? So for me, if I have a patient in situation like this, it's a pity for the patient, and because it's a pity there was no socket grafting been done after extraction. Ở đây thì sau khi mà nhổ răng xong thì bệnh nhân không có một thời gian thì không bị tiêu xương rất là nhiều. But I know the procedure to correct this. This is the same patient, and after 3 surgeries, I can get with a bone augmentation, correct implant placement, and a soft tissue augmentation, I can get to the original situation. Và từ cái từ bên trái sang để mà đạt được cái như bên phải sau khi ghép implant xong thì tôi đã trải qua những cái quá trình phẫu thuật đối với cái bệnh nhân này để mà đạt được cái độ thọc, để đạt được tới cái việc mà không bị mất tồn được xương cũng như là mô mềm. Yes, that's what I said. So that's why to keep and to ensure that we keep the voluminous situation, I think when we get a patient with a front tooth that has to be extracted. Vậy thì chúng ta sẽ làm gì mà trước khi nhổ răng? We need to make a CBCT on beforehand to assess which protocol we will use for this patient. Vậy thì chúng ta nên cho bệnh nhân này chụp hình Cummins CT, bởi vì là cái vị trí răng này là một cái vùng thẩm mỹ,
Cho nên là chúng ta sẽ cố gắng làm sao mà thật là kỹ lưỡng bằng cái việc là cho bệnh nhân mình chụp hình combing CT trước. In the situation that we have enough bone apical of the original root, we can place an implant immediately. Và nếu như mà chúng ta có đủ xương cho bệnh nhân thì chúng ta có thể cấy ghép implant tức thì cho bệnh nhân này. But there are also situations that we cannot place our implant immediately when we are lacking the bone, or even there is a inflammation inside of the bone which prevents us to get initial stability from our implant. Và cái trường hợp thứ hai là bệnh nhân này thứ nhất là thiếu xương, cái thứ hai là có dấu hiệu viêm nhiễm thì chúng ta không có nên cấy ghép implant tức thì cho bệnh nhân. So we have this study from Botello in 2017 where they found that in 80% of the situation, the width of the buccal and palatal bone is around 8 millimeters. Và cái khoảng và để mà đạt được cái sự thành công á, thành công thì nó của một cái nghiên cứu của Botello đó là phải đảm bảo được cái bề dày xương là 8 mm. So when we have 8 millimeters and I place a 4 millimeter implant, then I have enough bone buccal as palatal of my implant. Có nghĩa là mình chừa khoảng hai bên là 4 mm mỗi bên. But if I don't have the 20%, I need to place an implant and augment the whole graft. Pardon? If I have only 6 millimeters, if I place a 4 millimeter implant, I have no bone on the buccal side. That means that I need to graft bone at the buccal side. Và nếu như mà trong cái trường hợp này là chúng ta có nhỏ hơn 20%, tức là ví dụ như đang 8 mm là quá đủ để cắm một con implant phi 4, nhưng mà trong trường hợp này thì chỉ có 4 mm thôi mà phải cắm một implant phi 4 thì bắt buộc chúng ta phải kép thêm xương để mà. But it is not possible to overgraft the sides immediately. Em xin lỗi là trừ mỗi bên 2 mm. And then we need to remove the tooth, wait for the soft tissue healing, and then we can do the surgery, place the implant, augment bone, and fully close up everything. Và chúng ta sẽ lấy xương nhổ răng ra và chúng ta sẽ ghép xương lại vào và đợi để cho đến khi nó hoàn toàn không còn quá trình để cho xương được tái tạo lại và mô mềm có mô liên kết thì chúng ta sẽ bắt đầu cái implant. So by making the CBCT, if we have less than 8 millimeters, we need to do extract and go for early implant placement and augment later on. Nếu chúng ta có ít hơn 8 mm thì chúng ta sẽ phải nhổ răng sớm ra và nhổ răng ra. Sorry. Excuse me, yes, it will be we will do instructions and then we leave it some months and then place implant if we have less than 8 millimeter. Yeah, we remove the tooth and let the soft tissue heal and place early implant placement. Và trong trường hợp mà chúng ta có ít hơn 8 mm thì chúng ta sẽ nhổ răng ra và đợi cho lành thương rồi chúng ta mới đặt cái implant vào. And when we have more than 8 millimeters, we extract and place our implant immediately. Còn 80 khi mà chúng ta có hơn 8 mm thì chúng ta có thể nhổ răng và cái implant. Or we do a socket grafting to seal the socket and go for a delayed approach. Chúng ta sẽ khâu kính lại và để chúng ta có thể đợi để làm thương. Because in the aesthetic zone, we need to know what we can expect, and we need to communicate this with our patients. Ở cái implant mà ở cái vùng thẩm mỹ thì chúng ta phải nắm bắt được cái kỳ vọng của bệnh nhân cũng như là cái mà chúng ta có thể còn cái kỳ vọng của chúng ta nó có khớp với nhau hay không.
Because if you look at this patient, you might think, where's the implant crown? You think the 2-1 is an implant crown, right? Because of the lack of soft tissue, because of the recession of the papillae. Và khi mà chúng ta nhìn vào cái ca này thì chắc là chúng ta sẽ thấy cái răng mà tôi đã chỉ vào thì chúng ta sẽ nghĩ là đây là cái răng mà cắm implant. Bởi vì sao? Bởi vì nó bị thiếu mô mềm và thiếu rất là nhiều cái tính thẩm mỹ khi mà bệnh nhân cười lên. But actually, it's the other tooth that has been removed. Nhưng mà không phải là cái răng đó mà là cái răng kế bên. And by following the biological rules, we can always augment bone and soft tissue to get to aesthetic results. Và nếu như chúng ta nắm được những cái nguyên tắc sinh học thì chúng ta sẽ luôn luôn có thể làm được cái implant ở những cái vùng thẩm mỹ và đạt được những cái kết quả hoàn hảo. Because after removal of the tooth, we can get to very aesthetic results. If you look at the PES-West score of Professor Belzer from Switzerland, we can score a 9 here because the soft tissue is intact as well as the white tooth has been done very nicely. Nếu mà đưa trên thang điểm này thì cái môn mềm ở đây có thể đạt được ở thang điểm 9. But if we look at the original situation, there was much more soft tissue, much more bulkiness before extraction. Và khi mà nhìn dần ở đây á thì chúng ta thấy được rằng là trước khi nhổ răng răng này ra thì thật sự bệnh nhân này họ có nhiều xương và nhiều mô mềm dày dặn hơn. So by removing the tooth, placing the implant, doing a bone graft, I managed to get the soft tissue shrinkage back to 17%. So if you only look at the picture on the right hand side, you will not see the difference. But if I do a comparison of before and after, you can clearly see the 17% shrinkage even though. 17, okay. 17. Yeah. Nếu mà chúng ta chỉ nhìn một cái tấm hình ở bên phải mà tôi đưa ra thì chắc hẳn là các bạn ở đây sẽ không có ai nhận ra được rằng là nó có bất cứ một cái sự nó thiếu mô mềm, nó đã bị giảm đi về mô mềm hay gì cả, và nhìn nó rất là đẹp, rất là hoàn hảo. Nhưng mà thật sự khi chúng ta làm lên một cái tấm hình mà so sánh giữa trước và sau thì sẽ thấy được rõ là cái việc thiếu mô mềm nó như thế nào. So my advice is we try to reconstruct as close to nature as biologically achievable or as feasible. Và cái lời khuyên của tôi đưa ra ở đây là chúng ta phải thuận theo cái yếu tố sinh học của răng của bệnh nhân, để kể cả cái yếu tố sinh học cũng như là cái nhìn, cái cảm giác nhìn bên ngoài để mà có thể tạo ra được cắm được cái răng mà phục hình cho nó giống như là răng thật. Yes. So when we place implants in the aesthetic zone, 5 things are important. Có 5 cái yếu tố quan trọng trong cái việc mà cắm cái implant. First, mesial distal tilting. You want it exactly in the middle of the crown you want to make. What is that mean for the first one? First one is the position of the implant between two teeth in mesial distal direction. Needs to perfectly aligned between two roots. Cái đầu tiên là mesial distal, tức là cái đảm bảo cái con implant được đặt đúng cái vị trí của nó và đảm bảo được vị trí xương trong ngoài và gần xa. Secondly, it's the facial oral part, it's the front to the back. And we need to place the implant so we can get a access screw hole and the palatal part. So when we place our implant too far to the labial part, too far to the facial, we cannot get to aesthetical results. Và
Thì cái yếu tố thứ hai đó là khi mà chúng ta đặt cái con implant. Can you explain further for me about the second one? I think I will show during my cases. Cái yếu tố thứ hai là yếu tố về trục ngoại trong. Third is the depth of the implant when we need to look at the anatomical structures. Và cái For yếu tố example, when we place an implant in the aesthetic zone part, we have the nose, but also the nasal palatal foramen, which is here. Cái yếu tố thứ ba đó là cái chiều dài của cái con implant này, bởi vì nó sẽ liên quan đến rất là nhiều cái vấn đề về xoang. And number 4 is the relation to the opposing tooth and the correct inclination. Cái tiếp theo đó là cái liên quan đến những cái răng, ví dụ như là you mean the upper răng, okay, cái răng đối, hàm đối diện. And number 5 is the bone density. If we have hard bone, we can get high initial stability, we can load immediately. But when we have soft bone, even though you have a lot of bone, it's very difficult to get a high initial stability and high insertion torque so we can load immediately. Vậy thì vào cái yếu tố thứ 5 là về cái mật độ xương. Okay. I'm trying. That's it. All right. And in the aesthetic zone, there are additional rules. The first one is we need to have around 1.5 millimeters bone around the implant. Vậy thì cái yếu tố đầu tiên là về cái xương mà xung quanh cái implant, thì tôi đề trong cái vùng thẩm mỹ thì phải có hơn 1,5 mm xương ở xung quanh implant. Vậy thì em nghĩ là mình nên chụp hình cái màn hình lại để mình có thể. Secondly, we need the depth of the implant 3 millimeters below the gingival height, and that's at this part. If I want my soft tissue around here, my implant should be 3 millimeters from here up down, because then I can make my emergence profile. Và cái yếu tố thứ hai đó là về cái độ sâu của implant là depth 3 mm from gingival height is to the implant neck. Là 3 mm từ viền núi. And we need a transitional crown to pre-sculpt the cervical and emergence profile to get nice soft tissue. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ cần quan tâm đến những cái như là đường emergence profile và cervical profile để mà có được một cái môn mềm đẹp. And if we look at these parameters, we can get from a situation where we're lacking soft tissue, when we're lacking papillas, when we lacking the bone, we can get to an aesthetic result where the soft tissue has been fully re-sculpted. Nếu mà trong một cái trường hợp mà bệnh nhân bị thiếu mô mềm trầm trọng thì dẫn đến là cái việc mà cái phần mà không có mô mềm sẽ ảnh hưởng đến rất là nhiều đến cái tính thẩm mỹ. So let's look at our first case. Bây giờ hãy nhìn cái ca đầu tiên của tôi. We have a situation, we always start with a CBCT. We have the situation that we have more than 8 millimeters of width from buccal to palatal. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đối với cái ca đầu tiên thì tôi có cái bề ngang là nhiều hơn 8 mm. So we can go for a immediate approach. Và có thể được đủ cái điều kiện để mà tôi có thể cảm ơn mình thực thị.
The patient has a high smile line, so we need to get everything perfect, otherwise she will show it. Bởi vì bệnh nhân này thì có hơi bị hở lợi, cho nên là chúng ta phải làm rất là kỹ, nếu không là khi cô ấy cười lên thì sẽ thấy hết tất cả. This case is difficult because she has already gingival recessions in the lower. Ở cái này thì ở cái phần đối với cái ca này thì cô đã có sẵn cái mô nú phần dưới. And a blue discoloration of the soft tissue due to a dark root. Cái này thì cái phần hơi xanh đây là bởi vì cô ấy bị dark root. So if you look at the X-rays, it's very difficult to see if it's possible to place an implant immediate in this location. Nếu mà nhìn vào cái ca này thì chúng ta có thể đặt cái con implant vào trong cái vị trí này. But once we look at the CBCT, we can get more clear information and we can see in which direction we can place our implant and if we can get high enough initial stability. Nhưng mà nếu mà chúng ta chỉ nhìn cái hình đó không thì chưa đủ, mà chúng ta cần phải có một cái hình compensity để mà đánh giá được cái mật độ xương cũng như là hướng cắm, vị trí cắm implant tốt hơn. And by doing a virtual planning of the implant, we can see that the implant can be around a 4x30 millimeters long any-ridge implant, which I'm able to get my initial stability in the most apical part of the bone. Ở đây thì tôi nghĩ là với cái mật độ xương này và điều khoảng cái khoảng của cái vị trí này thì tôi nghĩ là tôi sẽ lên kế hoạch đặt cái con implant 4x13 để mà đảm bảo được cũng như là độ sâu nè, rồi về đường kính để mà đặt được con implant này vào một cách. And as I told you just now, the depth and the anatomical structures are very important because here we have the nose and here's the nasopalatal foramen. Và ở đây thì là một cái vị trí khá là quan trọng bởi vì nó có cái mũi. And even though this root is tilted to the distal side, we need to adjust the inclination of the implant. So this is number one, mesial distal. I need to correct my implant. Vì vậy ở đây cái ca này nó hơi thách thức hơn là chúng ta phải thay đổi cái hướng của cái con implant này. Secondly, facial buccal. If you look at this picture, I think this one is even better. Facial buccal. If I place my implant too far to the facial part, this part will come outside of the soft tissue and I will not get an aesthetical result. Nếu mà chúng ta đặt cái con implant mà nó ở gần cái mặt ngoài quá, gần cái phía mặt ngoài quá thì nó sẽ không đạt được cái độ thẩm mỹ, vì lúc này nó sẽ bị lộ con implant ra ngoài mất. Vì vậy thì chúng ta phải định hướng cái hướng cắm vào trong. And number 4 and 5 is the inclination to the opposing tooth. And of course, the bone density. If this bone is too soft in the beginning, it's very difficult to achieve high initial stability. Vậy thì nếu như mà cái vùng xương ở cái vùng đó mà nó quá mềm, xin lỗi, không được, thì nó cũng sẽ không có hỗ trợ trong cái việc mà đặt cái implant và có thể tải lực tức thì. Do you understand now, and the 1.25 yes, with the pictures? Yes. It's more clear, right? Yes. Okay, good. So this is my planning and preparation, CBCT, clinical pictures, and a temporary crown. Và đây là cái quá trình mà chuẩn bị của tôi lên kế hoạch nè, chuẩn bị nè, thậm chí là làm luôn cái mẫu tạm cho bệnh nhân. Và sau khi đặt implant vô là bắt mẫu tạm để sử dụng liền. And if you look at this X-ray of 3D slide, you can see my implant is not at the same position as the old root. My implant is in a total different position than the previous root. Nếu mà
chúng ta nhìn vào cái hình này của tôi thì chắc là các bác sẽ thắc mắc là tại sao tôi không có đặt cái vị trí cái con implant này như là cái gốc ban đầu, bởi vì tôi sẽ giải thích ngay sau đây. So first, number one is I make initial incisions in the soft tissue to prevent any rupturing of the gingiva. So you mean you remove the instruction, the teeth, but now first I cut here in the soft. Can you see the mouse? Yes. First I cut into the soft tissue, so that will separate the soft tissue from the crown. Đầu tiên là chúng ta sẽ cắt cái phần mô mềm ở ngay cái người đó. Then carefully we extract atraumatically the root and the crown. Mình rạch trong khe nướu mà. And this blue part, this dark root, that's what making the soft tissue turn blue. Đó là lý do mà đây là cái lý do mà tại sao cái nướu của bệnh nhân nó có hơi đổ màu xanh xanh. Now this is very important. We want to place our implant immediately. Và đây là hình ảnh. Okay, sorry, pardon. Where are we going to drill in the socket? Vậy thì chúng ta sẽ khoan ở đâu trong cái này? And this is your 3D planning. You need to beforehand know where we're going. Should I drill in the middle? Tôi có nên khoan vào ngay chính giữa không? Or should I drill around here? Hay là tôi lại khoan ở cái vị trí đây? To get my implant in this position, that means that if I'm drilling in this part, I'm going to end up with my implant outside of the labial bone part. Nếu như mà tôi muốn đặt cái con implant này vào đúng như cái vị trí mà tôi đã lên kế hoạch, thì tôi sẽ không đặt nó gần với vị trí mặt xương mặt ngoài. So to get my implant in this position, I need to drill the first drill around here in the palatal bone. Tôi sẽ khoan ở ngay cái vị trí đó. Đây, so if you look at the figure, we're going with the drill not here, because then we will get too far to the buccal, but we will place the tip of the drill against the palatal wall. Và chúng ta sẽ khoan ở gần cái mặt xương khẩu cái hơn. This is the most crucial, most important part of the full procedure. If we do not place the first drill in this location, your implant will fail aesthetically. Và nếu như chúng ta không có làm đúng cái bước này, thì chúng ta sẽ thất bại hoàn toàn trong việc đặt implant ở vị trí vùng thẩm mỹ này. And if I draw a line from the incisal edges, you can see the initial drill is slightly palatal of the incisal edge. Và nếu như mà tôi vẽ một cái đường ở đây thì nó sẽ rất là đúng. And after the first drill, with every second drill, we stay in the same position. Mesial distal, right in the middle. Facial oral, not too far to the facial part. The correct depth, the bone density, and also going to the correct opposing tooth. Yes. Can you just split 2 sentences at a time? I'm so scared now. No, we could just continue. And then we continue with the drills, and every drill is again perfectly aligned. Mesial distal. Và cái bước
và mỗi cái mũi khoan của tôi đó thì phải đạt được đúng những cái để đạt được đúng cái vị trí mà hồi nãy chúng ta đã đặt cái mũi định hướng. Facial oral. Và khi mà và nó sẽ đạt được ở ngay cái trục đó. Correct ngoài depth trong và gần xa. and Okay. density of the bone. Okay. And with that, I can make a new osteotomy. Here it is, palatal of where the original root was. Are you with me? Hello? Yes, I'm here. I'm just come back. Yeah. Và khi chúng ta cắm thì chúng ta phải đảm bảo được cái trục ngoài trong và gần xa. I have something going on here. Top to top. Oh, no. Oh, okay. Ah, that's better. Where were we? Here we go. We are making the osteotomy palatal, and then we place our implant in the exact position as we were. And as you can see, this is a AnyRich MegaGen AnyRich implant, which has the blue color with the calcium ions on top, but also the knife edge threads, which can get a very high initial stability of our implant. Ở đây thì tôi đã sử dụng cái con implant AnyRich cho cái vị trí này, và với cái con implant này thì ở cái bề mặt xử lý của nó rất là đặc biệt, đó là nó có màu xanh, và cái màu xanh này nó được tích hợp canxi 2 cộng vào để tăng cường cái quá trình tích hợp xương cho implant này tốt hơn. Ngoài ra thì nó có cái bước ren. Okay. And with the ISQ measurements, we can measure how much initial stability we can get. Và ngoài ra thì có thể tôi sử dụng cái Mega ISQ để mà đo được cái chỉ số ổn định của vị trí của implant. And what we do with ISQ, we measure the resonance of the implant with the bone. And if the implant is very much fixed in the bone, it will move very little, which gives a very high Hertz value. But if the implant isn't that fixed, it can move, and the torque, the ISQ level is very low. Nếu mà cái độ ổn định sơ khởi ban đầu của cái vị trí implant nó rất là quan trọng, và khi mà chúng ta sử dụng cái ISQ để mà đo thì khi mà đo khi đó thì nếu mà răng mà nó ổn định, vị trí ổn định thì cái độ ISQ nó sẽ cao, nó sẽ thể hiện cái màu xanh lá. Còn nếu mà nó thấp thì nó sẽ thể hiện cái mật độ, cái chỉ số thể hiện trên máy rất là thấp. So if we achieve a high stability of ISQ above 70, we can do immediate loading. Và khi mà chúng ta đạt được cái độ ổn định sơ khởi ban đầu mà hơn 70 thì chúng ta có thể tải lực tức thì. After implant placement, I knew the soft tissue was very thin around here. Và thông thường thì chúng ta biết được là sau khi mà cái phần mô mềm thì nó sẽ rất là mỏng ở cái vị trí này, ở cái xung quanh vị trí này. So I took a connective tissue graft from the tuberosity and I sutured it in at this buccal part. Và tôi quyết định là ghép mô mềm ở vị trí này. And then, as we knew from the earlier studies I've shown you, và ở cái nghiên cứu mà vừa nãy mà tôi có cho các bạn xem, we place the biomaterials between the implant and the bone to counteract the resorption of the bone and soft tissue. Và chúng ta sẽ phải ghép những cái vật liệu sinh học, những cái vật liệu như là ghép xương vào để mà giữ cái implant,
để mà nó có thể tránh cái quá trình mà tiêu xương. Because of a high initial stability and ISQ value, bởi vì cho cái độ ổn định cao cho nên cái chỉ số của ISQ là I will make a direct, immediately temporary crown. Vì cái chỉ số ổn định nó cao cho nên là tôi sẽ làm phải lập tức thì và tôi sẽ làm một cái mão tạm cho bệnh nhân. I take the temporary tooth on beforehand, and then I use flowable composite to connect these two parts. Và tôi đã dùng một cái mão tạm để mà làm răng tạm cho bệnh nhân. And by using the flowable composite, we're going to make a temporary crown. Và bây giờ thì dùng composite. Yeah. Dùng bằng composite lỏng thì tôi sẽ làm cái mão tạm cho bệnh nhân. But it's very important to make the connection from the soft tissue around this part as narrow as possible, because the more pressure we give to the soft tissue, the more likely it will retract. Bởi vì cái vùng này nó tương đối là khó, bởi vì chúng ta phải tạo được cái đường cong sinh học cho bệnh nhân để mà nó đảm bảo được cái phần chạm với cái đường, với cái viền núm nó được khớp với nhau. And before placing the implant, it's very important because there are a lot of bacteria in the saliva. Và có rất là nhiều cái con vi khuẩn ở trong nước miếng, cho nên là cái việc okay. To place the blue M gel, the oxygenated blue M gel inside of the implant before connecting your crown. Cái việc mà bôi cái implant vào trong cái con implant trước khi mà đặt cái mão vô là vô cùng cần thiết. And you can see the amount of nice healing due to the oxygen which is inside of the implant. We get a very nice healing of the soft tissue in 2 weeks. Và khi mà chúng ta bôi cái oral gel, Blue M oral gel vào Blue M oral gel vào thì nó sẽ giúp rất là nhiều trong cái quá trình làm thương của bệnh nhân này. You put it in, did you or you mean cleanse after you place, or you just put it in and you place and crown in? We rinse first the implant, then we place the oral gel inside of the implant, and then we connect the temporary crown. Okay, sau có nghĩa là bác ấy sẽ bôi cái oral gel, Blue M gel này vô cái vị trí đó, rồi sau đó là bác sẽ đặt cái mão lên. Thì cái quá trình you will never get smelly implants, you know. Yeah. Thì cái lúc đó thì không có cái quá trình ví dụ như là bị nhiễm trùng hay là bị vi khuẩn xâm nhập vào rồi tạo cái mùi khó chịu, tức là tạo cái mùi với bệnh nhân. Cái bệnh nhân sẽ không có bị có cái mùi khó chịu cho vi khuẩn tạo ra. So for this patient, in one surgery, we did everything. Và đối với bệnh nhân thì chỉ vào một lần hẹn thì chúng ta làm tất cả mọi thứ. And you can see the amount of healing in 3 months after surgery. Và chúng ta có thể thấy được là sau 3 tháng thì quá trình làm thương nó sẽ như thế nào. And with the temporary crown, we can correct the emergence profile, but also the cervical profile. Ngoài ra chúng ta có thể sau khi dùng mão tạo xong thì chúng ta có thể điều chỉnh được cái emergent profile và vertical profile.
Cervical, cervical, sorry, cervix. cervical profile. Because we want to copy this cervical profile for this tooth as well. Và chúng ta cũng cần cái phần mà cervical đó nó được đầy đặn hơn. And this is the emergence profile. This is how the tooth comes from the soft tissue. Và đây là cái phần mà tính chất là mô mềm bên ngoài, hay là mình gọi là emergent profile. Nó như thế này. And then we make a crown, screw retained crown with a titanium part abutment. Và tôi phục hình cho bệnh nhân, phục hình bệnh cho bệnh nhân trên abutment titanium. And a ceramic Emax crown. Và tôi dùng là ceramic Emax crown, mão ceramic Emax. Yes, yes, yes. And then we can get to this result for our patient. Và tôi có thể đạt là đây là cái kết quả cuối cùng của tôi. As you can see, I have a little bit too much soft tissue in this case because every step along the way, I thought of my implant amount and soft tissue. Trong tôi đạt được những cái kỹ thuật này và những cái được như thế này bởi vì tôi đã quan tâm tới từng cái chi tiết, từng cái bước làm của tôi để mà đạt được tới cái việc này, từng chi tiết một về cách tôi đặt cái con implant như thế nào và tạo khoảng, giữ được cái khoảng và trục ngoài trong gần xa như thế nào để mà cái việc mà mô mềm nó được tái tạo lại và nhiều hơn, thậm chí nhiều hơn cả cái răng thật kế bên. And you can see from the situation where we started and the end situation, the soft tissue is now correct, the bluish soft tissue is gone, and everything has healed quite nicely. Và ở đây thì tôi lại đây là một cái hình trước và sau, và ở cái hình này thì tất cả mọi thứ đã được hoàn thiện và hoàn mỹ hơn khi mà không còn những cái đốm xanh và mô mềm thì lại đầy đặn hơn cho bệnh nhân. And also, if you look at the side, the thickness of the soft tissue is exactly enough, because sometimes if you look from the front, it looks nice. But if you go to the side, there's a indunation, a little bit soft tissue lack around this part. Và bởi vì nếu chúng ta chỉ nhìn về phía trực diện thì chúng ta sẽ thấy là nó rất là đầy đặn, rất là nhiều mô mềm ở phía mặt ngoài, nhưng mà nếu mà nghiêng, khi ở mặt nghiêng thì đôi khi chúng ta sẽ có dễ dàng thấy được những cái những cái vùng mà nó hơi thiếu cái mô mềm. And 1 year post-operative after crown placement, you can see it's a very stable situation. Và đây là 1 năm sau khi mà đã gắn não. And also the bone is very nicely intact. Ở đây thì sẽ thấy là xương thì rất là nhiều đó. So that's the first case when we have enough bone to place our implant. So, but what will we do when we're lacking the width of the bone? Thì nếu mà mọi chuyện sẽ như thế nào khi mà chúng ta không có đủ cái bề dày xương là 8 mm? Vậy có nên cái bên đang tức thì hay không? Phải lực tức thì hay không? This is a patient with 2 failing central incisors, which both have to be removed due to infection and inflammation. Ở đây thì bệnh nhân vừa răng thứ nhất là vừa bị cần phải được nhổ ra, vừa bệnh nhân vừa có dấu hiệu viêm nhiễm. So if I want to place my implant, this is the amount of residual bone we have after removing the tooth. Ở cái phần màu xanh mà tôi tô đó là cái phần duy nhất mà còn lại của cái phần xương còn lại mà chúng ta có.
If I do a socket preservation, this is the maximum amount of soft tissue I can preserve. Nếu mà còn cái phần màu xanh lá mà tôi vẽ thì đây là cái phần mà mô mềm còn lại mà của bệnh nhân này. And if I then place an implant, I still have a bony defect, so this is not possible. Vậy thì bây giờ tôi đặt con implant vô mà nó giống như vậy thì thật sự nó không có được. So what I can do is remove the tooth, place the implant, and over-augment everything to make a wider bone situation. Vậy thì đơn giản thôi, nhỏ răng ra, sau đó mình cấy ghép implant và ghép thêm xương vào. So this is the initial situation, 8 weeks after removal of the teeth. Đây là hình ảnh là sau 8 tuần á, mà tôi nhổ cái răng ra. And after opening it up, you can see that the bone part is still a little bit intact, but the most upper part, there's absolutely no bone. Nhìn thì có thể có nhiều xương đó, nhưng mà khi mở ra thì sẽ thấy được là hầu như là không có một chút xương nào cả. So when we look at the CBCT, we know in this part, again, below the nose, number 3, the depth and below the anatomical structures. Below the nose, I have bone to get initial stability from my AnyRich implant. Vậy thì đối với cái ca này á, thì thật sự là ở cái phần dưới mũi á, ở phần cái xương dưới mũi thì tôi nghĩ là đã đủ cho tôi để tôi đặt cái con implant AnyRich. And also, the power of placing these implants 6 to 8 weeks after extraction is that this bony part is still quite intact. It's very easy to see where to place my implant and how to augment. Vậy thì và khi tôi đặt cái con implant này và ở cái vị trí, ở cái góc nhìn này thì chúng ta sẽ thấy được là cái phần xương nó sẽ cấu tạo như thế nào. Sau khi mà mình đặt cái con implant vào, nó sẽ hình thành như thế nào. We have 204 attendees. 204? Yes, 204. So, what is the main thing that make AnyRich suitable for you in this case? Because I just have this small amount of bone around here, and because of the knife edge threads, I can get my high initial stability in this small amount of bone. Và ở cái ca này á, thì cái phần xương ở phía chóp á, thì nó có dấu hiệu cái phần xương ở. With another implant system, I would not be able to place my implants. Mặc dù là cái phần xương mặt ngoài thì không còn nhiều, nhưng mà mặc dù là vẫn còn xương ở phần phía chóp thì còn chưa có tiêu, nhưng mà bởi vì với cái con implant này á, nó có cái ren sâu tốt, và cho dù là chỉ còn một chút xương như vậy nhưng mà nó vẫn có thể bám vào tất các xương và bám vào rất là tốt. After implant placement, we place our bone graft, and in this part, I placed a porcine xenograft bone graft, which is also available through the Tinha company. Ở đây thì tôi đã cấy cái implant xong thì tôi sẽ bắt đầu tôi ghép xương. Thì chúng ta có thể mua xương ở công ty Tính Nha. Ở Tính Nha có bán nhiều loại xương. Over which I placed a PTFE membrane, which is very thick and stable to ensure there's enough bone there. And I used 2 bone pins to stabilize my membrane. Và ở đây thì chúng ta sử dụng cái màng PTFE để mà cố định lại cái phần xương chúng ta vừa mới ghép. Tính Nha cũng có bán màng PTFE. This membrane is also available through your company, right? Yes, we do have. Very good. Yes, thank you. Over which I placed some APRF membranes.
Và ở đây thì tôi lại ghép thêm cái APRF membrane lên nữa. And we suture everything. Rồi tôi mới khâu lại. So we need to really get back the soft tissue down. The soft tissue management is very, very important in bone grafting cases. Và ở đây á, thực chất cái quan trọng nhất ở đây á, đó là cái phần mà ghép cái làm sao cho cái vật mà tái tạo cả mô cứng, nhưng mà cái mô mềm ở cái vấn đề này rất là quan trọng, bởi vì cái mô mềm á, nó mới là cái mà quyết định được cái bên ngoài, cái mà chúng ta nhìn vô cái sự thẩm mỹ của cái bệnh nhân này. We need oxygen for the wounds to heal. That's why we give a lot of oral gel in the first 14 anytime weeks for the patients to adjust on the soft tissue. Và ở đây á, thì ai cũng biết được là oxygen thì có cái tác dụng giúp là cái vết thương nó mau lành thương, giống như là nó tái tạo thêm để cho nó mau lành thương. Thì không thể nào chúng ta mua những cái oxy và chúng ta bôi vô, mà chúng ta phải có những cái chất như là oral gel để mà bôi vào ở những cái vị trí phẫu thuật như thế này. Blue M oral gel bôi vào. Và what is your schedule? Did you let the patient treatment at home with oral gel? Yes, patients buy the oral gel and they apply 2 times a day the oral gel on top. 2 times a day. Mình sẽ bôi cái bệnh nhân nó sẽ bôi cái oral gel này á 2 lần một ngày. Sau khi mà 2 lần một ngày để ở xung quanh cái vị trí mà vừa mới phẫu thuật xong. And they also use at home the rinse material, which is also has active oxygen inside. Oxygen fluid. Oxygen fluids. Yes. Còn có một cái sản phẩm nữa cho bệnh nhân, đó là dùng cái oxygen fluid, tức là một cái nước súc miệng mà nó dành cho bệnh nhân mà phẫu thuật. Sau phẫu thuật thì mình có thể bệnh nhân xúc bằng cái nước súc miệng đó. Vừa bôi gel và xúc miệng thì thứ nhất là bệnh nhân nó sẽ vừa lành thương nhanh thì đồng nghĩa với cái việc mà giảm đau đớn. And you can see the amount of healing after 3 months where we placed the implants, we added the bone, we close off the soft tissue, and this is what we get. Và đây là cái hình mà sau một thời gian, và đó là cái hình mà chúng ta sẽ có được. 3 months? You mean 3 months, right? Yes, 3 months. Sau 3 tháng, hình ảnh sau 3 tháng. And then this is the re-entry flap. I think it's 4 months though. This is the re-entry flap after 4 months. Đây là cái phần mà sau khi lật vạt lên. We're not cutting through the soft tissue and the papillas again. We are only cutting to be able to access the implants. Chúng ta không có lật, chúng ta chỉ cắt vừa đủ và lật vạt vừa đủ ở cái vùng mà chúng ta cần phẫu thuật, chứ không có giảm căng. And it's the amount we need to scratch away the bone to get to the implants. Mình phải phẫu thuật và mình tiến hành làm để mà đến cái vùng mà có được đến cái vùng implant đó. And by removing, scratching the bone, I'm able to access the implants. Và chúng ta sẽ tiếp cận được cái vùng implant đó bằng việc mà lấy cái phần xương để mà tiếp cận đến vùng implant. And then to close the bone grafts, I need to move up the soft tissue. So the soft tissue is what's here. I'll reattach to the bone part at the first surgery. Vậy thì ở đây thì tôi phải phẫu thuật để mà định hình cái mô mềm cho bệnh nhân nữa. But at the re-entry, I need to replace this soft tissue back to the buccal part to ensure enough keratinized tissue.
Và như vậy thì tôi phải đảm bảo được cái mô mềm xung quanh cái vị trí mà đặt implant của bệnh nhân để mà đảm bảo được cả cái độ thẩm mỹ cho bệnh nhân này. And I always make temporary crowns to close up the gap I will make by apically repositioning the flap. Và tôi thì luôn luôn làm cái mão tạm cho bệnh nhân để mà làm ngắn lại cái khoảng cách mà tôi làm nhỏ lại cái khoảng cách. And you can see a very nice healing of the soft tissue in just a few weeks again. Sau vài tuần thì chúng ta có thể thấy được là cái sự lành thương này nó được diễn ra rất là tốt. And you can see how nice this keratinized soft tissue, attaches to this part of the epithelialized keratinized tissue. Do you know what keratinized is? I don't know. Okay. So here we have non-keratinized soft tissue, this part. This is very loose. You mean we don't have a soft tissue over that area? No, we always have soft tissue. If it's red, it's soft tissue. But like enough. Do you see the mouse? Mô sừng hóa. This part is loose soft tissue. It moves. Oh, okay. This part is thick gingiva. This is keratinized. This will not move. You can brush, it doesn't hurt. If you brush this part, it hurts. So that's the difference between keratinized soft tissue and normal non-attached soft tissue. Và cái phần đó chính là cái phần mà nướu sừng hóa, thì ở cái vị trí đó là nướu sừng hóa. And also, by apically repositioning the flap, we get again thick soft tissue. We need the thickness of the soft tissue around our implants and crowns. Otherwise, in the future, it will get inflamed and we'll get in trouble. Ở đây thì chúng ta phải cân nhắc về cái việc mà tạo nhiều mô mềm một cách đầy đặn xung quanh cái vị trí implant này. Nếu không thì trong tương lai thì nó sẽ gặp rất là nhiều rắc rối. And this is then the final result for this patient. So there was a very big inflammation. We removed, after 4 to 6 weeks, we placed the implants. 6 weeks, after 6 weeks, we place an implant. Và sau khi mà mình nhổ răng ra cho bệnh nhân này, mình tạo hết tất cả những cái phần viêm nhiễm ra, thì mình để khoảng 6 tuần thì mình bắt đầu là đặt implant vào cho bệnh nhân, vừa đặt implant và ghép xương. So the timeline is extraction of the inflammation and the teeth, 6 to 8 weeks implant placement, guided bone regeneration, 4 months re-entry temporary crowns, 3 months impression final crowns. 4 months. First, after 6 weeks, you place an implant. After bone graft. Bone graft. And then after 4 months, you place a temporary crown. Re-entry. Oh, you re-entry, temporary crown. Re-entry means we open up again. We do second surgery, our second stage surgery. Đầu tiên là ở cái mục đầu tiên thì sau 6 tuần thì là mình bắt đầu là mình cái ghép implant, ghép xương, ghép màng vào, rồi sau đó thì sau 4 tháng thì mình bắt đầu phẫu thuật lại một lần nữa để mình tạo hình cái tạo hình mô mềm, rồi khoảng after 3 months we do the final crown.
after 4 months, and then 4 months of First- operation, and then do 3 First months. extraction. Yes. After 6 to 8 weeks, surgery. Okay. Okay. I'm writing. Yes, good. 4 months, second stage, placement temporary crowns. Okay. Then 1 month later, we make, or no, 3 months later, we make Okay. impression for the definitive crowns. And this is the end result. Ok, vậy là em dịch đúng ạ. Và tức là sau 6 đến 7 tuần thì bác bắt đầu là sau khi mà nhổ răng ra xong thì 6 đến 7 tuần thì bắt đầu là ghép implant, ghép xương vào, và sau đó 4 tháng thì làm mẫu tạm, rồi sau 3 tháng thì mình lấy dấu cho bệnh nhân, rồi tiến tới là cái việc mà làm mẫu cuối cùng. Ok. Okay. And this is the initial situation and the final situation. Và đây hình ảnh trước và sau. So what are we now in time? It's 4 p.m. Yes. Do we do a break? Do we continue? Do we do Yeah. questions? What would you like? And you're the boss, lady. Okay. Do you have any extra information, or we will have a break and then we come back with the Q&A? Perfect. All right. Yes. Good. Bác giáo viên sẽ đến, các bác giáo viên sẽ cho quý bác sĩ sẽ có cái khoảng 10 phút giải lao để mà mình chuẩn bị câu hỏi để đến với cái mục mà câu hỏi và trả lời. Ở cái mục câu hỏi và trả lời này á, thì hồi nãy mà có cái phần nào mà em dịch chưa được đúng hoặc là không có hiểu rõ thì mình có thể hỏi lại, thì em sẽ có bác sĩ Lại Thanh Minh sẽ hỗ trợ cho em trong cái phần mà dịch này để mà đặt câu hỏi với lại bác giáo viên ạ. Can you share your screen, Anne? Yeah, I can answer it now. Trong cái quá trình mà chờ đợi bác giáo viên thì em sẽ You can go for a drink if you want to. Okay. Was it clear? Was it doable? Yeah. I think I will collect the questions, and during my translation, if any question I will collect, and after the break I will let you know. I will Perfect. read it out for you. Thank you very much for your very nice translation. Thank you. I'm I trying know my it's best. very difficult for you. Yes, I know. All these dental terms. Yes, I'm trying to understand everything. And I think you did a great job. Thank you. Because otherwise the 200 people would go down to 5 people. Thank you very much. Then other doctor that help me now. That's why I can keep moving. Okay. Very good. Just have a break, Dr. Ifan, and we will come back later. What time should I come back? I think after 10 minutes, 10 minutes? you can come back. You do Yes, 10 minutes can Okay. come back, because then now more questions. Okay, so 15. For me, 4:15 p.m. Okay, sure. Good. Okay. Okay. Thank you. Thank you. Trong cái quá trình mà bác ấy cho mình nghỉ giải lao thì chắc là thời gian nghỉ giải lao sẽ là 10 phút đồng hồ, thì quý bác sĩ có thể gửi câu hỏi đến cho các ở cái mục Q&A để mà đặt câu hỏi thêm. Còn trong quá trình mà các bạn nhân viên kinh doanh bắt đầu thu nhập câu hỏi thì em sẽ giới thiệu một số sản phẩm của công ty Tính Nha. Tại vì lúc đầu có một số bác trễ không có nắm hết được chương trình của Tính Nha ngày hôm nay, tại vì hôm nay quá nhiều chương trình hấp dẫn mà em phải giới thiệu đến với bác sĩ. Đầu tiên là về chương trình Implant Enerit, sẽ mua 15 set Enerit tặng 5 set Enerit. Đây là một chương trình vừa tri ân cho khách hàng, vừa là một cái chương trình mà trong cái mùa dịch này chúng ta
có một cái sự hỗ trợ lẫn nhau, vì cái gói này với cái giá cực kỳ hấp dẫn mà trước giờ chưa bao giờ có của Emlen Enerit luôn ạ. Chắc chắn điều đó, và vừa có phụ kiện vừa kit cắm. Hy vọng quý bác sĩ sẽ ủng hộ em, ủng hộ Tính nha. Mình có thể sử dụng thử một gói Emlen Enerit, một cái là buộc Emlen mà có tất cả những cái ưu điểm để chúng ta có thể đặt vào ở những cái vị trí như cái vùng thẩm mỹ vừa rồi, và rất ít xương nhưng mà nó vẫn có thể cắm được. Rất là nhiều bác sĩ đang sử dụng cái dòng implant này và cực kỳ hài lòng ạ. Và ngoài ra thì có những cái chương trình ưu đãi đối với các quý bác sĩ, những cái nha khoa mình vừa mới mở nha khoa mình chưa có máy cắm implant thì mình có thể tham khảo những cái gói tặng máy cắm implant như là 20 set implant ST, 20 set implant thì có thể được tặng một cái máy cắm implant, hoặc là 30 set implant ST thì có thể tặng được máy cắm implant. Và ở một cái dòng, nếu mà chúng ta có một cái gói tiết kiệm hơn, đó là gói implant ST chỉ với 36 triệu, thì chúng ta có thể mua được một 15 set implant ST bao gồm cả phụ kiện và kit cắm, đồng thời còn được tặng thêm tọt ren nữa ạ. Thì cái đây là một trong những cái gói implant mà rất là thông dụng và cho quý bác sĩ. Về máy piezoterm thì hồi nãy em đã giới thiệu rồi ạ. Với 68 triệu chúng ta sẽ có được cái máy piezoterm với cái tay cầm nhẹ nhất thế giới, rồi còn có tặng thêm 12 bộ mũi, và 12 bộ mũi này được đặt linh hoạt, tức là nếu như quý bác sĩ nào chịu đồng ý đặt hàng và cái mũi mình sẽ được đổi linh hoạt, tức là trong số bộ mũi nào mình không dùng thì mình có thể đổi là những cái mũi, mình có thể đặt những cái mũi mình hay sử dụng nhất để mà mình thay vào trong cái set mũi này. Và với 68 triệu thì mình đã còn được tặng trong ngày hôm nay 10 set implant ST, hoặc là sau ngày hôm nay thì tặng 5 set implant ST. Trong 24 tiếng thì sẽ được tặng 10 set, nhưng mà qua 24 tiếng đồng hồ thì mình chỉ được tặng 5 set thôi ạ. Và tiếp theo là Fluent Oral Gel, là cái mà báo cáo viên vừa mới bôi sau cho bệnh nhân sau khi phẫu thuật xong, hoặc là bôi cho ngay sau khi cắm implant xong rồi bôi vào rồi mới gắn mạo tạm lên. Thì cái này nó giúp hỗ trợ đầu tiên oxygen. Ai cũng biết là bất cứ một vết thương nào cần lành cũng phải cần cung cấp oxygen dưỡng chất đầy đủ cho nó, thì Fluent Oral Gel giúp cái vấn đề đó, hỗ trợ lành thương tốt hơn. Thì các quá trình đó nó sẽ được lành thương và bởi cái oral gel này. Và cái oral gel này đang có chương trình là mua 3 tặng 1 hoặc mua 10 tặng 5. Và vì cái oral gel này thì đã có rất là nhiều cái công dụng hữu hiệu đến với quý bác sĩ đã từng sử dụng cái dòng cái oral gel này cho bệnh nhân. Ngoài ra thì Fluent còn có những cái dòng sản phẩm chăm sóc răng miệng khác, như là xịt thơm miệng, bột dưỡng dành cho những bệnh nhân đang sử dụng chỉnh nha, hoặc là nước súc miệng, oxygen food cho bệnh nhân mới vừa phẫu thuật xong mà không có muốn mà cái cảm giác bị rát miệng khi mà xúc miệng, thì có thể sử dụng cái oxygen food này, cũng tăng hỗ trợ cái quá trình lành thương. Tiếp theo là xương tổng hợp. Về xương tổng hợp thì xương tổng hợp thì em đang có dòng xương châu Âu, và với cái chương trình mua 2 tặng 1, và hiện tại thì nó đang có một cái gói rất là hấp dẫn, đó là mua 2 tặng 1 nhưng mà nó có đóng gói dạng 5 thì nó đã rẻ, mà nếu mà mua 2 tặng 1 nó còn rẻ hơn được nữa. Và TIOS thì xương TIOS là xương tủy bò 100%, và nó rất là thuận tiện trong tất cả các cái ca mà mình đều có thể sử dụng được xương và màng, như là với lại cả màng collagen cũng đang có chương trình mua 3 tặng 1. Nếu không sử dụng đây là màng Tính nha, có màng tiêu và màng không tiêu. Màng không tiêu thì có màng titan, màng BTFE. Màng titan thì có loại mà cố định được trên cổ implant và loại không cố định đóng tách, tụi em đều có. Và nếu bác sĩ thích sử dụng màng BTFE bên em cũng có, và còn có cả chương trình khuyến mãi nữa. Đây là kit nâng xoang. Cái bộ kit nâng xoang mà hiện tại mà bên em bán chạy nhất là bộ kit combination kit, tức là vừa kính hở và nước nó được chung với nhau. Tức là bộ này thì giá là 28.800.000 và còn đang được giảm 10% trong cái chương trình ưu đãi ngày hôm nay. Bộ này rất là tiện,
là vừa nâng kính vừa nâng hở được và thủy lực được. Trong trường hợp cái bộ này không đáp ứng được đúng cái nhu cầu, đủ nhu cầu, mình có thể mua thêm một cái bộ đơn giản. Tại vì bộ đơn giản thì nó sẽ được cung cấp những cái mũi khoan thêm và đa dạng hơn cho mình, hoặc là thiếu mũi nào mua riêng lẻ mũi đó em cũng có bán luôn ạ. Và bộ Osteotom là một trong những cái bộ rất là bộ nâng xoang Osteotom với giá cực kỳ rẻ, chỉ có 6.690.000 mà còn được giảm 10% nữa. Những cái dụng cụ phẫu thuật này nó tuy là nó nhỏ nhưng mà nó vô cùng cần thiết. Ví dụ như là làm sạch cổ implant nè, đục lợi, cắt và lấy xương thì vô cùng cần thiết, nhỏ nhưng mà lại cần thiết cho những cái ca implant của mình. Ngoài ra thì có những cái dụng cụ thông thường khác với cái giá thành rất rẻ đến từ Pakistan và còn được giảm 10% khi chúng ta mua đơn hàng trên 17 triệu. Và một cái sản phẩm em muốn giới thiệu đó là sensor chỉ với 35 triệu đồng mà chúng ta sẽ có một cái sensor về hiện đại, linh hoạt và bền bỉ. Đây là một trong những cái hãng sensor đầu tiên và sản xuất cái sensor đầu tiên trong nha khoa, và nó đạt được cái độ bền rất là cao với 400.000 lần chụp, và cái giá thành rất là rẻ và còn rẻ hơn khi chúng ta mua cùng với lại X-quang cầm tay thì sẽ được giảm thêm 5 sensor đầu tiên của Trung Quốc Và cái sensor này có một cái chính sách bảo hành vô cùng hấp dẫn, đó là 30 tháng một đổi một trong vòng 30 tháng, và một đổi một trong vòng 30 tháng trong năm được áp dụng trong năm 2021. Và X-quang cầm tay là khi kết hợp với lại sensor thì cái giá của nó sẽ được giảm thêm 5 triệu, từ 190 từ 70 triệu giảm 5 triệu còn 65 triệu thôi ạ. Và chương trình sắp tới của Tính Nha sẽ là webinar về nội nha với chủ đề là chuyển hóa mô thức trong điều trị nội nha. Thì chúng ta có thể tham dự cái buổi webinar này, sẽ được đưa ra, sẽ có được những cái thông tin mới, những cái cập nhật cũng như là những cái phương pháp điều trị trong nội nha bởi Dr. Gino Vanni tại Ý, và ông là một trong những cái thành viên của hội SIE Style in Italia Endodontics. Orogel thì Blue M Orogel nó sẽ có công dụng là bôi vào, còn hy vọng là quý bác sĩ sẽ luôn ủng hộ Tính Nha để có động lực để mà làm thêm nhiều cái webinar nữa, bởi vì tin chắc rằng là từ đây đến cuối năm thì sẽ rất là hiếm hoi thì chúng ta sẽ có những cái hội thảo mà mặt đối mặt, hoặc là hội thảo với bác công viên nước ngoài cũng như những lớp workshop. Nên chính vì lẽ đó cho nên là Tính Nha luôn luôn mở những cái buổi webinar và hoàn toàn không có tốn phí để mà giúp cho các bác sĩ không có, dù ở bất cứ nơi đâu thì cũng có thể nghe được, học được những cái bài học cập nhật ở trên khắp thế giới. Và hy vọng quý bác sĩ có thể ủng hộ mua hàng Tính Nha để Tính Nha có thêm cái động lực để mà có thể làm nhiệt huyết thêm, nhiều cái khóa học thêm nữa, nhiều đa dạng thêm nữa, tích cực hơn, để từ đây đến cuối năm chúng ta vẫn luôn luôn được tổ chức những cái khóa học này thường xuyên, những cái buổi webinar như vậy một cách thường xuyên hơn nữa ạ. Vì Tính Nha hiện tại đang bán rất là nhiều mặt hàng đa dạng, từ implant, nội nha, chỉnh nha, và Tính Nha luôn luôn mang đến những cái kiến thức bổ ích cho quý bác sĩ. Và chính vì vậy là hy vọng quý bác sĩ ủng hộ Tính Nha bằng việc mua hàng, và mua hàng thêm thì Tính Nha sẽ lại còn có thêm lửa, thêm động lực để mà mở thêm những cái webinar. Có những cái webinar nội nha ngồi đến 12 giờ đêm mà tụi em vẫn ngồi nhưng vẫn còn ngồi bốc cháy luôn, tới giờ vẫn ngồi tới 12 giờ đêm học cùng với bác sĩ. Hy vọng là quý bác sĩ ủng hộ tụi em nhiều hơn. Dạ,
Implant Enrich và ST khác nhau chỗ nào? Dạ em xin trả lời. Implant Enrich là một cái implant có cái thiết kế là rang sâu và cổ hẹp, và còn ST thì nó rất là khá là thông dụng và nó khá giống cái thiết kế của implant những cái implant khác trên thị trường. Để mà hiểu rõ hơn thì em sẽ mời bác Ifan để phân tích về cái thiết kế implant, tại vì bác đã từng có một bài phân tích về thiết kế implant rất là hay. Okay. I have a very interesting question. Hello, we're Yes. back again. Welcome back. Our participants are still here. Congratulations. Yes. They're very smart doctors who want to learn many, many things. Yes. And there was a very interesting question. What difference between Enrich and other implant? The difference between an Enrich and other implant system is the biological design of the implant. It ensures that you can get a high initial stability by placing the implant. You can differ the threads when you have soft bone. One moment. Can you give some information about products? Okay, sure. Bác ấy nói là về implant Enrich, bởi vì thứ nhất là implant Enrich là một dạng implant với thiết kế rất là đặc biệt, là cao cấp của Megagen, và ở cái dòng này á, thì nó có một cái rang sâu, và bởi vì cái rang sâu đó thì nó giúp cắt và nén xương tốt, thì tạo được cái độ ổn định sơ khởi ban đầu cho bệnh nhân rất là tốt. Và mới ok. Đợi tí xíu rồi bác ấy sẽ quay lại rồi. Nếu mà nói về implant ST thì em có thể giải thích đơn giản là implant ST á, nó rất là giống với lại các dòng implant hiện đang có trên thị trường mà là implant Hàn Quốc, ví dụ như là Dentium, Ostom, thì nó sẽ tương tự như dòng implant đó, nhưng với một cái giá vô cùng cạnh tranh. Như hồi nãy chúng ta có thể thấy về giá cả 36 triệu thì có thể có được 15 set implant ST. Còn về implant Enrich thì nó ở một cái phân khúc khác và một cái tính năng khác, và thiết kế nó phục vụ cho những mục đích như là vùng xương xốp, và chúng ta sẽ có thể đặt cái con implant Enrich này với cái rang sâu, và đặc biệt là nó có nhiều cái đường kính lõi khác nhau. Trong từng trường hợp khác nhau thì chúng ta sẽ dùng những cái đường kính lõi khác nhau, và đặc biệt là implant Enrich có thể sử dụng cho vùng thẩm mỹ cực kỳ tốt. Tại vì bác Ifan vừa mới có công việc một chút, cho nên là lát nữa mới quay lại. Không biết là quý bác sĩ có thắc mắc gì về em thì có thể giải thích được về sản phẩm thôi, nên là quý bác sĩ có thắc mắc gì về sản phẩm của Tính Nha thì em có thể giải đáp được. Và implant Enrich thì có thể thích hợp trong những cái vùng mà trong những lần mà chúng ta làm implant để phục hình tải lực tức thì. Bởi vì độ ổn định của implant, độ ổn định sơ khởi ban đầu, độ ISQ của implant Enrich đó thì rất là tốt. Tức là nó sẽ có một cái bài nghiên cứu đã được rằng là cái độ ổn định sơ khởi ban đầu của implant Enrich đó thì nó sẽ tăng lên theo nó tăng lên, và nó không có xu hướng là nó không có xu hướng giảm xuống. Sau 4 tháng thì nó sẽ tiếp tục tăng, 4 tuần thì nó tiếp tục tăng. Implant, hello, can I finish just one sentence of mine? Implant Enrich thì giá thành thì sẽ từ 5 triệu, giá rẻ là 5.760 ngàn cho một set implant, cho một con implant lẻ, và mình phải sử dụng, và nó có một bộ kit riêng, nhưng mà với 15 set là mình đã có một bộ kit rồi. 15 set là có một bộ kit implant rồi. 15 set là có một bộ kit mà được tặng 5 implant trong hôm nay nữa à. Okay, you can come back. So that's the difference. We get it's a biologically designed implant system. We can get very high initial stability, also in very soft bone. Like for example, if we have an easy case with a lot of bone,
we can place whatever implant we want. We will succeed. Right? It's a screw. It doesn't matter. Okay. Simple case, you can use anything because otherwise other brands would fail all the time, right? But in the cases which I've shown you today, which is very complex, which is very challenging, you can only get in this part of the alveoli, you can get your initial stability. All other systems will fail in this kind of complex cases. You can place an implant, but first you need to augment for a lot of bone, and then you can place the implant.